Anh không thấy em xuống đây bao giờ, cái hôm nay em xuống đây có việc gì không? Hôm em ở trên nhà xuống, em xuống muốn gặp anh, hỏi anh một chút chuyện của anh và chị thôi, một tí thôi, có chút việc. Em muốn hỏi anh là vấn đề về tài sản của anh chị lúc sau ly hôn ấy, thì sao chị em cũng sống với anh được vài chục năm, cũng ở với nhau rất lâu, tại sao là anh không, lúc chị em ra đi anh không chia cho chị em một cái gì, một tí tài sản gì, một đồ vật gì? Thực sự chị gái tôi rất hiền lành và ít nói, chắc là tôi nghi là anh Cường ép buộc ký đơn ly hôn, mà anh Cường sẽ có cái gì đe dọa chị tôi ở khoản nào, hay là cái gì đấy đấy thôi, anh phải xem lại cho tôi tình trạng này. Hôm nọ nó cũng tâm sự với bác là à, bác sống với bác Cường thì cũng bao nhiêu năm nay rồi, xây dựng cơ ngơi được như thế rồi, bác ra đi hai bàn tay trắng này, nó là nó thương bác nên là chắc là nó đi đòi, nhưng mà bác bảo bác thương con trai ấy, bác bảo để lại cho con trai hết thôi, nên là chắc là nó lại đi đòi ấy. Anh Cường với chị gái mình ly hôn với nhau mà không thấy anh Cường chia cho chị gái mình một ít tài sản nào. Hôm nay mình muốn xuống đây để hỏi anh Cường xem tình hình là như nào. Nhìn thế mở cửa chắc anh ấy ở nhà thôi. Anh Cường ơi! Anh Cường ơi! Hay gọi mình gì? Anh Cường ơi! Ơi! Anh có ở nhà không nhỉ? Anh có nhà. Vâng, em chào anh nhá. Chào cậu. Em vâng. Em cậu mình. Vâng. Anh đang quay trở nhà. Vâng. Em vào nhà đi. Dạ Em vâng, vào nhà vâng, vâng. coi chơi. Vâng. Mà hôm nay không biết em cậu xuống làm gì, là một lần chả thấy em cậu lại xuống bao giờ. Ông ơi đi. Vâng. Chờ nhé, anh lên đi. Dạ vâng, anh đi đấy. Đấy. Nhà anh rể mình khang trang thế này cơ mà, thế mà ly hôn với chị gái mình không thấy chia cho chị mình một cái gì cả, thế cơ mà. Mà em từ trên nhà xuống à? Dạ vâng, em vừa trên nhà xuống anh ạ. Em uống nước đi. Dạ vâng. Mà anh không thấy em xuống đây bao giờ, thế hôm nay em xuống đây có việc gì không? Hôm em ở trên nhà xuống, em xuống muốn gặp anh, hỏi anh một chút chuyện của anh và chị thôi, một tí thôi, có chút việc. Thế ạ. Mà em uống nước đi. Dạ vâng. Uống nước xong thì có chuyện gì em cứ nói cho anh biết. Dạ vâng. Vâng, em hôm nay xuống đây em muốn hỏi anh một tí về chuyện anh và chị em ly hôn với nhau ấy. Chuyện anh và chị gái của em đang ly hôn nhau xong rồi, mà hôm nay em xuống đến đây lại có chuyện gì nữa? Em muốn hỏi anh là vấn đề về tài sản của anh chị lúc sau ly hôn ấy, thì sao chị em cũng sống với anh được vài chục năm, cũng ở với nhau rất lâu, tại sao là anh không, lúc chị em ra đi anh không chia cho chị em một cái gì, một tí tài sản gì, một đồ vật gì? Anh chị cũng đã thống nhất với nhau ly thân. Chị bảo không cần đòi hỏi một số tài sản gì hết, chị đã nói là chị ra đi để sự chia tay ấy, vì
số tài sản chị không cần gì nữa. Thì chị em với anh cũng sống với nhau bao nhiêu năm, thì hai vợ chồng cũng cùng nhau lúc về đây cùng nhau xây nhà làm nhà, sau lúc ra đi không chia chị em một tí gì một cái gì cả, hay là anh ép buộc chị em, hay là bắt ép buộc chị em là không được nhận cái gì, hay là anh có vấn đề gì ở chỗ này anh nói cho em biết với. Không như em nghĩ đâu em ạ. Ở bản thân anh đấy, anh rất yêu thương chị gái của em. Anh không muốn ly hôn đâu, nhưng vì chiều theo ý cô đấy, với lại chị của em mong muốn được ra đi với một bàn tay trắng, thì chị ấy cũng vui lòng và hạnh phúc hơn khi ở bên anh. Vì anh biết bản thân anh là người có lỗi, anh đã từng cầu xin chị của em tha thứ, nhưng chị của em không bao giờ tha thứ cho anh. Em cũng tin là anh nói đâu, em cũng nghe chị gái em nói rồi. Chị gái em bảo là anh suốt ngày đi chơi bời, anh đi chơi bời ở trong làng trong xóm này, cả cái thôn này thì ai cũng biết, ai cũng nói, không phải là riêng một mình em và không phải riêng một mình chị em nói đâu. Đấy, cái đấy anh tự biết. Chị gái em cũng bắt anh được mấy lần anh đi chơi, bắt được tại trận. Tại sao chị em khuyên anh dừng lại, đi sao anh không dừng lại, anh vẫn tiếp tục vẫn sống như thế. Anh cũng đã biết lỗi của mình rồi, anh cũng đã xin chị gái của em tha thứ cho anh, nhưng mà chị gái của em đâu có tha thứ cho anh, và chị cũng năng nặc đòi là ly hôn. Trong lúc ly hôn, chị không hề đòi một thứ tài sản gì hết, chị chỉ cầu được sự ly hôn ấy là chị sẽ ra đi với đôi bàn tay trắng, chị cũng vui lòng. Thế giờ lúc này em lại nói thế thì anh cũng không biết trả lời em thế nào được. Em cũng đâu anh em, có mỗi chị Mơi là chị gái của em thôi. Thì tại sao chị ấy ở với anh bao nhiêu năm, thì trong lúc hai vợ chồng anh ly hôn nhau, ít ra anh phải chia cho chị ấy một ít tài sản thì chị ấy còn có cái thứ này thứ kia để trang trải trong cuộc sống chứ anh. Ít ra anh cũng phải sắp xếp cho chị em một ít tiền, hay là một cái đồ vật, hay là một miếng đất gì đấy chứ. Bây giờ nhà em đã ở kia rồi, đã ở nhờ nhà em rồi, xong ăn uống bây giờ thời buổi bây giờ nhá, kiếm tiền nó rất là vất vả, rất là khó khăn. Anh nghĩ ra anh phải sắp xếp cho chị ấy một cái gì đấy hỗ trợ chị ấy chứ. Bây giờ chị ấy là thân con gái, giờ đồng tiền cũng phải kiếm dễ đâu anh. Thôi em ạ, chuyện anh chị thì đã được cơ quan pháp luật người ta giải quyết cho ly hôn ấy, thì chị đã thống nhất với anh là ra đi không hề lấy một thứ tài sản gì hết. Cho nên hôm nay em đến, em nói về thì anh nói thật với em, anh và chị cũng đã thống nhất rồi. Chị ra đi với hai bàn tay trắng thì để giải quyết cái sự lòng mong mỏi của chị, cầu ly hôn với anh thôi. Đấy, anh thấy không, nhà anh cũng, nhà cửa anh cũng khang trang, thì có phải nguyên công sức của anh đâu. Từ lúc chị em về làm vợ anh thì cũng hai vợ chồng anh chị cũng hộ nhau cùng nhau làm được cái nhà như này, thì ít ra chị ấy ra đi anh cũng phải giúp chị ấy, cho chị ấy một cái gì đấy để chị ấy trang trải trong cuộc sống chứ anh. Thực ra những số tài sản này anh cũng muốn chia cho chị gái của em chứ, nhưng đến lúc ra tòa để ly hôn, chị đã cương quyết nói với anh là chỉ cần được ly hôn với anh thôi, thì chị không cần một thứ tài sản gì hết. Thế mọi sự đã thống nhất hết rồi, anh mới ký giấy ly hôn chứ. Mà bây giờ em nói thật nhá, tình trạng như này em không đồng ý đâu. Ít ra anh phải chia cho chị em một cái gì đấy chứ. Bây giờ anh để cho chị em đi cái khống này không được, em không đồng ý. Anh phải xem xét lại đi. Nếu mà anh cứ nhất quyết mà không chia cho em cái gì ấy, về em sẽ bảo chị em làm lại đơn là khởi kiện anh ra tòa để anh phải chia một phần tài sản nào đấy cho chị em. Thế này là không được, em không đồng ý đâu. Mà lúc ra cơ quan pháp luật người ta giải quyết đấy, thì số tài sản này tôi cũng đã thống nhất, chị gái em cũng đã thống nhất là để dành lại cho thằng con trai sau này em ạ. Nhưng mà anh để tài sản nhà cửa nhiều thế, là anh có đất có vườn ở ngoài kia nữa,
thì anh để thằng nhà con anh cũng có một thằng Luyện là con trai thôi, anh để thế là sao không chia cho mẹ của thằng Cò một ít để trang trải trong cuộc sống mấy ngày, để trang trải cuộc sống sau này. Đấy, nhà anh cũng ít người, ít ra anh cũng phải chia đều ra cho vợ cũ, chỉ có vợ cũ anh là chị gái của em một ít chứ. Với căn nhà này em bảo chia ra thì căn nhà này chia ra thì có mang đi theo được đâu em. Thì nếu mà không chia, không đi mang theo được, anh có thể bán hoặc là anh lấy tiền của anh đưa cho chị em một ít, gọi là một tí bồi thường về tinh thần để sau này chị ấy còn trang trải cuộc sống chứ. Với lại căn nhà này nếu mà bảo bán thì anh nhất quyết anh không bán đâu, vì cả cơ ngơi anh chỉ có một căn nhà này thôi. Vì trong cuộc sống anh với chị, đấy, chị gái em cứ đời khăng khăng ly hôn với anh chứ. Nếu anh nói thế thì em không ý đâu. Nếu như thế anh không muốn bán nhà thì anh phải cho tiền chị gái em. Bây giờ đòi anh lấy tiền thì thực ra anh nói thật với em, anh không khó đâu. Em không cần biết anh làm gì, có tiền hay không em không biết. Anh phải cho em một khoản tiền, cho chị em một khoản tiền. Em nghe nói mọi người nói anh làm chủ đầu tư, đầu cái này cái kia cơ mà, thấy bảo anh nhiều tiền lắm mà. Em không biết đâu, bằng mọi giá anh cũng phải, ít ra anh ít hay nhiều anh cũng phải chia cho chị em một ít tài sản trong ngôi nhà này. Anh làm thế nào để làm anh sắp xếp cho em, của em. Còn bây giờ tiền thì anh không có, tài sản trong gia đình này có cái gì đâu hả em, có mỗi những cái tivi này, mấy quà thôi thì chả có gì đáng giá cả, cho nên thì anh chả có cái gì để chia cho chị em cả em ạ. Nếu mà anh cứ khăng khăng như thế thì em sẽ gọi cơ quan chính quyền có liên quan, em đến sẽ giải quyết để anh phải chia tài sản cho chị em. Vì hôm trước cái hôm sự việc xảy ra là em đã không ở nhà, nếu em ở nhà em sẽ không để ý theo cách giải quyết của anh bây giờ hiện tại đâu. Nếu mà em nói thế, vì cái sự việc không giải quyết chuyện ly hôn giữa anh và chị của em ấy, thì mọi sự việc giữa hai người đã thống nhất nhau hết rồi. Mà bây giờ nếu nó là vậy thì anh sẽ gọi bên chính quyền xuống để giải quyết, không cần phải em gọi đâu. Thế anh giỏi anh cứ gọi đấy, để em xuống xem công an ai xem xử lý vụ này thế nào, để trực tiếp đối chiếu xem tình trạng mà chia tài sản xem như này có hợp lý không. Được rồi, anh sẽ chiều theo ý kiến của em, anh sẽ gọi cho cơ quan giải quyết xuống tại nhà. Đây, anh gọi rồi. Vâng, anh cứ gọi đi, để em ở đây đợi, thằng anh em mình gọi người lên giải quyết xử lý luôn. Alo, tôi đây. À, có chuyện thế này, anh xuống dưới nhà tôi để giúp bác. Mà vì câu chuyện thế này, cái hôm vợ chồng tôi ly hôn ấy, chia số tài sản thì vợ tôi đã thống nhất là không lấy một thứ gì. Hôm nay có em cậu xuống lại đòi chia tài sản, thế bây giờ đang yêu cầu đến cơ quan công an cũng giải quyết giúp nhờ cháu. Và số giúp bác nha, không tại nhà đình bác đấy ạ. Đấy, theo ý kiến của em thì anh cũng đã gọi chính quyền xuống rồi đấy. Anh biết rằng là gia đình bác có chuyện gì, hay là nhà chị Mươi xảy ra chuyện gì à? Mình cũng phải lên xem. Em cứ khăng khăng thế thì anh sẽ gọi công an xuống giải quyết thôi. Cường ơi, ở nhà không? Ơi, bác có nhà. Công an đây rồi. Chào bác ạ. Chào cháu, vào nhà đây cháu. Chào anh nhé. Cháu này, ngồi đây kiếm uống này. Bác với anh có chuyện gì đấy?
Này, cháu này uống nước đi. Thế này cháu ạ. Thì là hôm nọ cơ quan giải quyết về chuyện ly hôn giữa bác và bác gái đấy thì đã thống nhất về số tài sản chia cho nhau đấy, là bác gái hoàn toàn không đòi những gì gọi là tài sản của gia đình cả. Thế mà hôm nay có em đây là em cậu của vợ của bác, thế là xuống đòi chia tài sản. Thế thì giữa hai người cứ trao đổi mãi thì không có chỗ nào để can thiệp vào chỗ anh em nói chuyện nữa, thì bác mới gọi cháu xuống để làm chứng kiến này. Thế đây là em cậu của bác, là em trai của bác Mơi đúng không? Vâng vâng, đúng rồi ạ. Uống nước đi cháu. Bác nước, anh uống nước đi. Uống nước đi nha. Vâng, em đưa nha, em đưa đi. Anh này, Vâng, em nghe nha. cái sự việc mà như bác Cường đã nói thì có đúng như thế không anh? Đúng rồi, thì có đúng như thế. Thì bây giờ thì cái hôm mà hai anh chị mà có coi em xuống giải quyết bảo về ly hôn với nhau ấy, thì mình cũng không ở đây, nhưng mà thấy chị về bảo ở đây với nhau mấy chục năm trời rồi, bây giờ tài sản nhà cửa này không thấy chia cho chị tôi một tí nào được, là tôi không đồng ý. Đấy, xem bên anh xem giải quyết, xem cho tôi hiểu và nắm rõ tình hình của hai anh chị. Thì cái việc ly hôn đấy, bên chúng tôi công an ở bên tòa án đã xử lý xong rồi. Còn theo nguyện vọng của chị gái của anh ấy là bác Mơi ấy, bác ấy không lấy một cái gì cả ngoài chiếc xe máy và một chút đồ dùng tư trang cá nhân, thế thôi. Mấy bộ quần áo chắc bác Mơi đã xuống lấy rồi đúng không? Vâng. Cái này thì có tôi đi làm chứng rồi, nên là anh tôi cũng đã nói rõ ràng với bác Mơi rồi là bác đã như vậy thì sau này bác cũng không có quyền thì bác xuống đây để đòi bác Cường cả. Nó nói rõ rồi mà. Thế chắc là bác Mơi chưa nói rõ với anh đúng không? Tôi không còn biết, vì tôi thấy chị tôi không được cái gì cả, hay là anh Cường ép buộc chị gái tôi phải viết đơn, ký đơn trong lúc ly hôn mà không nhận được cái gì. Đấy thì anh có gì anh xem xét giải quyết lại giúp tôi cái, không là tôi không đồng ý đâu. Thực sự chị gái tôi rất hiền lành và ít nói, chắc là tôi nghi là anh Cường ép buộc ký đơn ly hôn, mà anh Cường sẽ có cái gì đe dọa chị tôi ở khoản nào hay là cái gì đấy thôi. Anh phải xem lại cho tôi tình trạng này. Anh bình tĩnh lại đi. Hôm đấy lên ly hôn thì trên tinh thần là không ép buộc và không ràng buộc ai cả. Cái này là trên tinh thần là tự nguyện hết. Cả hai bác đều là người ký vào đơn. Chị gái của anh ấy, bác Mơi là người chủ động viết đơn ly hôn. Cái tờ giấy tôi còn giữ ở đây. Đấy, cái đơn ly hôn do chính chị gái anh viết đây, tôi còn giữ đây, anh xem đi. Em xem đi. Hai bên anh và chị cũng đã ký và điệp chỉ xuống đấy hết rồi. Anh yên tâm đi, tôi thì giải quyết theo đúng trách nhiệm mà, tôi không ép buộc ai hay là bắt ai phải ký vào cái đơn này cả. Nên là hôm đấy là đều trên tinh thần là tự nguyện hết. Nói với anh là tòa án thì cũng gửi đơn xuống thì tôi cũng chuyển thẳng trực tiếp cho chị anh rồi. Chắc là chị anh ngại anh thì chị anh không nói ra thôi. Còn bác Cường này cũng không ép buộc đâu. Nên do chị gái anh không muốn lấy cái gì thôi, muốn để lại cho cháu anh luôn, luyện thôi nhá. Thế thì có gì về để tôi hỏi lại chị gái, chứ không có gì thì em sẽ xuống anh sau. Hôm nay có gì anh thông cảm với em nhá, về có gì em hỏi lại chị đã. Có những cái thì cái này em thấy thắc mắc, vì em đấy là chị gái của mình, anh cũng là anh rể của em thì em phải xuống hỏi cho nó rõ ràng. Đấy, có gì vất vả anh một tí, thông cảm với em nhá. Rồi không sao, anh cứ về đi. Lần sau những cái việc như này thì mình thống nhất với nhau trước, hỏi rõ ràng hắn xuống cái này anh em nói chuyện không ra vấn đề mà mất tình cảm nữa, mất công ở cả hai người. Bản thân em cũng thấy rất nhiều việc chứ không thời gian đâu mà đi xử lý những cái việc bận bánh như này đâu nhá. Lần sau mọi người chú ý vào. Em này, Dạ. mọi chuyện thì của em Mạnh với cháu Mạnh đi rồi. Vâng. Thì cũng đã nói rõ rồi. Vâng. Chuyện ly hôn giữa anh và chị thì mọi thứ thì cũng đã thống nhất, cho nên em đến đây thì anh không trách gì em đâu. Dạ vâng. Nhưng mọi chuyện em về cứ hỏi chị của em ấy thôi nhé. Vâng. Từ này Vâng. từ này em đừng đến làm phiền anh nữa. Thế thì có gì anh thông cảm em nhé, vì thực em cũng không biết về câu chuyện này, để về em hỏi lại chị ấy. Em xin phép đây ạ. Em chào cán bộ nhá.
chào anh. Vâng. Chị gái mình viết đơn thế này thì ký kiếc này thiệt thòi quá, không được cái gì cả. Thôi đi về thôi. Bác Cường ơi, sự việc cũng xong rồi, cháu cũng xin phép rồi nhé, mọi chuyện giải quyết xong rồi mà. Cháu này, Dạ. cháu ngồi uống nước để bác có chuyện muốn nói với cháu một chút. Rồi, bác có chuyện gì bác cứ nói ra em nào. Cháu uống nước đi. Thôi, có gì thì bác cảm ơn cháu trước nhé. Rồi. Bây giờ bác thì cũng với bác Khải cũng đã chia tay, với lại em cậu của chú khăng khăng làm này làm bác khó xử quá, cho nên bác gọi cháu xuống giúp thôi. Bác cảm ơn cháu ạ. Cháu thì bác không phải cảm ơn đâu, cháu cứ đúng luật cháu làm ấy, đấy là cái lý là như thế, mà theo cháu nghĩ là theo cái tình ấy bác Cường ạ. Bác sắp xếp nào bác cho bác gái một ít cũng được, ví dụ như là thêm một chút gì đấy, gọi là ngày xưa thì mình cùng nhau mình gây dựng nên tài sản như bây giờ thì bác có thể cho bác gái một chút, đấy là do bác thôi, chứ còn theo pháp luật thì bác Mới không có quyền đòi, vì đã ký vào đấy thì là chắc chắn là không kiện tụng gì được bác rồi. Nhưng mà theo cháu thế, nếu mà theo cái tình ấy thì bác cũng có thể là bác cho bác gái thêm một chút gì đấy, cái đấy là tùy tâm của bác thôi nhá, chứ cháu không ép buộc bác đâu nhá, nhưng mà cháu cũng có lời khuyên như vậy thôi. Nên bác suy nghĩ xem nếu mà hợp lý không thì bác xem có cái gì thì bác có thể cho bác gái, cũng không cần nhiều, ít như thế, đấy là cháu nghĩ như vậy là sẽ tốt hơn. Vâng, cảm ơn cháu. Rồi, Chứ còn bác cái không lấy, vâng, hôm đấy thì bác Mới thì chủ định là cũng không lấy gì đâu, nên là cái đấy là cháu cũng là người chứng minh và xác thực cho bác rồi, cái đấy thì bác không phải lo là ai kiện cáo đâu, kể cả hôm nay em cộng xuống cũng không phải sợ đâu nhá. Rồi, cháu nhắc như thế bác sẽ hiểu, vì chuyện vợ chồng bác cũng sống với nhau chuyện chăn gối, bác cũng hiểu mà. Thôi chuyện này rồi bác sẽ tính sau cháu ạ. Mà cái chuyện đã xảy ra ấy, lỗi lầm thì cũng do bác một phần, cho nên bác gái mới không tha thứ thì mới xảy ra đến nông nỗi này. Thôi bác biết rồi, để hôm nào bác sẽ tạo điều kiện rồi bác sẽ nói chuyện với bác gái cháu ạ. Bác Cường ạ, nếu mà đúng như bác nói là bác muốn chia cho bác gái một cái gì đấy mà bác không có cơ hội gặp đấy, thì bác cứ nói với cháu sẽ giúp bác để gặp bác gái, đến lúc đấy thì mình nói chuyện sau cũng được. Vâng, nhưng mà không biết có cơ hội nào để gặp lại bác gái như không? Không, cái này thì mấy nữa bác cứ suy nghĩ kỹ đi, nếu mà bác muốn cho bác gái cái gì thì bác cứ bảo cháu một câu, cháu sẽ tạo điều kiện để cho hai người gặp mặt với nhau. Mà bác Cường này, lúc nãy bác bảo là có chuyện gì muốn nói mà. Cháu ạ, cái chuyện của bác ấy vừa rồi bác cũng nhiều chuyện xảy ra đấy. Thôi thì cháu xem như thế nào hãy xử lý nhẹ cho bác. Bác được cảm ơn. Bây giờ bác nhận ra lỗi của mình rồi. Xử nhẹ không thì cái này là phải xem xét vào cái người ta viết cái lá đơn cho bác ấy, và cháu thì cũng rõ ràng lắm, cháu không quyết định ở đâu bác ạ, cứ theo bác vi phạm bên đâu thì cháu xử lý đến đấy thôi, cháu cũng không cả nể ai hay là vì tình cảm riêng tư mà cháu sẽ xử nhẹ cho ai đâu. Đây bác, cháu cũng nói với bác nhiều lần rồi, này bác không phải xin xỏ đâu nhé, cháu cũng không giải quyết được đâu, không giúp được bác cái gì đâu. Mà bây giờ bác nhận ra lỗi của bác kìa. Mà bây giờ bác còn hay qua lại mấy quán bia cái thứ không đấy, cháu khuyên bác bao nhiêu lần bác dừng chưa? Không, chuyện đấy bác bỏ lâu rồi ạ, bác không đi qua lại bên ấy ạ. Còn tiện đây cháu cũng nhắc bác luôn nhé, cái cô gái spa kia là chồng đang ở quân đội nhé, bác nghe cháu bác dừng hẳn đi, bác đừng qua lại với người ta nữa.
Không sau này mọi chuyện nó phức tạp hơn thì lúc đấy mình khó giải quyết lắm. Mình không, lúc đấy mình không phải ngồi với nhau nói chuyện đâu đâu, ở đây đâu, mà là ngồi ở một góc độ nào khác nó nghiêm trọng hơn, ngồi nói chuyện với nhau đấy bác ạ. Vâng, bác hiểu rồi. Thực ra mà chuyện bác làm là cũng vì sự nhận thức đôi lúc không được như ý muốn, cho nên bây giờ bác lý bác biết mình là sai rồi cháu ạ. Thôi, mọi việc bác sai cháu cũng cần cân nhắc để giúp đỡ bác ấy. Như lúc nãy em cũng câu ấy xuống để đòi tiền chuyện ly hôn giữa hai bác, thì bác cũng đang hỏi cháu xuống để bác với bác kia không phải chia lại tài sản. Thế thì cháu đã giúp, bác cảm ơn cháu ạ. Việc thì cũng biết thế đó, còn những cái gì cháu nhắc nhở bác thì mong bác thực hiện rồi. Và cháu nói lại một lần nữa là cái chuyện mà giúp bác để mà giảm nhẹ tội thì cháu không làm được đâu nhé. Bác thông cảm cho nhé. Cháu xin phép cháu về đây. Cháu về ạ. Rồi bác. Mà thằng Mạnh này nhờ cái gì cũng được. Mấy hôm nay có hỏi nó xuống, có nói vài câu giúp mình cái chuyện của em cậu xuống đòi chia tài sản. Thằng Mạnh mình quen biết với nhau, là bạn đồng nghiệp, bây là con là mình khó tính thật, chả nhờ được cái gì. Bác Cường ngày hôm nào cũng thế, gặp mình là xin xỏ, nào là giảm nhẹ tội, nào là bỏ qua cho bác. Lần này nhưng mà mình cũng đã tình cảm nhiều, bác ấy có thay đổi đâu, mình vẫn phải xử lý cứng nhắc, không thì bác ấy tiếp tục vi phạm thì sao. Tuyến đường này ở bên xã đang có chương trình là để san lại, lấp lại cái lề đường để cho lề đường nó to ra, rộng ra để không xói mòn ảnh hưởng đến đường bê tông, mà chủ thầu làm này mình cảm thấy không được. Đất đai vẫn để đường này nhiều này không xử lý đi. Để đây thì đêm hôm người dân đi rất là nguy hiểm. Người ta nhìn không kỹ, người ta có thể người ta đi vào đống đất này vấp hay là đâm vào đống đất, mình có thể ngã, xảy ra tai nạn. Mình làm đến đâu mình phải xử lý gọn đến đấy chứ. Bây giờ mình sẽ xuống khu dưới này xem, mình sẽ nhắc nhở đội kia là xử lý luôn đi, không để tình trạng này xảy ra được.
đến đâu thì anh làm sạch sẽ đấy để đêm hôm người dân đi lại cho nó dễ dàng nhá. Ở đoạn này với cả đoạn kia đấy nhá. Rồi rồi, mấy anh em làm việc tiếp đấy nhá. Công trình làm như vậy là không đúng cái cách rồi, phải làm như thế thì mới đảm bảo chất lượng được. Anh ơi, những cái bao xi các anh dùng xong thì các anh thu gọn ở một chỗ những cái rác này rồi mang đi vứt vào nơi quy định nhé. Vâng, Rồi. tí nữa em thu dọn em đốt cho nó gọn, cho nó sạch sẽ. Rồi, cảm ơn anh nhé. Các anh cứ làm việc tiếp nhé. Vâng. Mấy ngày hôm nay thời tiết cũng khác thường thật đấy, mưa cũng nhiều và gió cũng nhiều nữa, tranh thủ đi xem ruộng cái. Vụ này không biết thế nào nữa, cái thì trổ bông, cái thì cũng chưa trổ bông, không biết ruộng mình thế nào nữa. Cháu đi xuống xem công trình như thế này nữa. Bác đi đâu ấy? Cháu đi làm về hả cháu? Dạ vâng ạ. Cháu vừa đi xuống dưới kia xem chỗ đường người ta làm chứ. Mà bác Bơi này, cháu có chuyện này muốn nói với bác. Có chuyện gì? Mà bác có rảnh không? Nói chuyện cháu một lúc được không? Có chuyện gì thì nói đi, không sao đâu. Bác cũng không bận mấy đâu, bác bảo đi xem ruộng ở dưới đây thôi mà. Vâng. Gì cháu? Dạ lúc nãy thì cháu xuống nhà bác Cường để gặp em cậu của bác ở đấy. Em cậu của bác đến đấy à? Vâng, em cậu của bác đòi xuống và là bác Cường phải chia cho bác một cái phần nào đấy về tài sản ấy, thì cháu cũng giải thích rõ rồi, cái này thì bác cũng không lấy gì đâu. Đúng rồi đấy, nhưng mà thực ra em cậu của bác đợt nọ bác cũng bảo rồi, nhưng mà tính của nó nóng tính lắm. Hôm nọ nó cũng tâm sự với bác là bác sống với bác Cường thì cũng bao nhiêu năm nay rồi, xây dựng cơ ngơi được như thế rồi, bác ra đi hai bàn tay trắng này, nó là nó thương bác nên là chắc là nó đi đòi, nhưng mà bác bảo bác thương con trai ấy, bác bảo để lại cho con trai hết thôi, nên là chắc là nó lại đi đòi ấy. Mà hôm nay nó xuống đấy chắc cũng nói chuyện to tát lắm nên là bác trai mới gọi điện cho cháu phải không? Cũng không có gì to tát đâu ạ, chẳng qua là em cậu bác thì xuống nhà người ta như vậy thì theo lý thì nó cũng không đúng mấy. Sao? Bởi vì bác giải quyết hết là theo tinh thần là cả hai bên không tranh chấp gì đấy cơ mà, đúng không? Vâng, Đấy bây thì... giờ coi như là người dưng rồi Vâng. mà lại đi gây rối thế này bác cũng thấy buồn lắm. Vâng, mà cháu cũng đã giải thích rõ hết cho em cậu của bác biết rồi, bác yên tâm thôi. Mà còn chuyện này nữa bác Mơi ạ. Có chuyện gì hả cháu? Chuyện này thì cũng liên quan đến bác thôi. Nãy bác Cường thì xuống thì cháu cũng thấy là em cậu của bác thì về lý thì sai, nhưng mà về tình thì cháu thấy cũng đúng. Thế là cháu cũng nói với bác Cường bảo là thì dù sao thì cũng hai bác cũng vun vén cùng nhau hộ nhau làm ăn mấy chục năm nay rồi, cũng bây giờ có cơ ngơi như vậy thì cháu cũng nhắc khéo bác Cường là cũng nên hỗ trợ hay là chia cho bác một cái gì đấy. Thì cháu thấy bác Cường cũng đồng ý đấy bác ạ. Bác Cường lại sợ là không được gặp bác ấy, thì bác xem hôm nào thì nếu bác ấy chia cho cái gì thì bác có thể gặp bác Cường được không ạ? Thì
thì bác cũng cảm ơn cháu nhá. Thương bác thì cháu nói lúc thế thôi, nhưng mà đợt nọ vừa rồi ấy thì bác cũng đã viết đơn thì bác bảo là bác không lấy gì rồi đi cho thanh thản thôi. Nên là bây giờ nếu mà bác trai cũng đã nói thế rồi thì sau này nếu mà cho thì bác cũng nhận thôi, chứ bác cũng không dám đòi gì đâu. Cháu nghĩ là bác nên lấy đấy. Bác bởi vì cái này cũng là một phần công sức của bác. Với lại cho thì bác cứ lấy đi, theo cháu nghĩ là như vậy. Chứ không thì cháu sợ sau này bác trai bác lại chứng nào thật đấy bác lại mang cho người khác thì làm nào được ạ. Bác không phải bác trai chứ. Em cậu gọi cho bác thôi, hỏi bảo đi đâu, với bác bảo đi xem ruộng thôi. Vâng. Lúc nãy bác trai nói với cháu là chia tài sản cho bác thật hả cháu? Nếu mà cho thì bác cũng cảm ơn, bác cũng xin nhận thôi, chứ bác cũng không dám đòi hỏi đâu. Thực ra bên ngoài bây giờ thì nhà bác cũng hoàn cảnh lắm, bản thân bác cũng hiện giờ cũng hai bàn tay trắng thôi. Nhưng mà bác cứ nghĩ là mình được thanh thản, thảnh thơi là bác cũng thấy vui rồi. Nên cháu nói bác ạ, cháu nghĩ là bác cho thì bác cứ lấy đi, nghe cháu đi, cái này nó cũng hợp pháp rồi. Vâng. Công sức của mình bỏ ra cơ mà, bác không có gì phải ngần ngại đâu. Ông ấy cho được cái gì thì mình cứ nhận như đấy, chứ mình không xin xỏ gì người ta cả. Nếu mà bác trai cho thì chắc nếu mà có cho bác thì chắc cũng sẽ gọi cháu đi làm chứng kiến đấy. Dạ vâng ạ, thì lúc đấy thì cháu cũng nói để cháu sắp xếp công việc để cháu xuống đấy cháu chứng kiến rồi. Đấy thì bác cũng nên nhắc nhở em cậu bác, cháu thấy em cậu bác cũng là người nóng tính ấy, cháu sợ là cậu ấy thấy bác thiệt thòi quá, cậu ấy lại xuống nhà bác trai làm điều gì dại dột đấy. Cháu sợ ảnh hưởng đến pháp luật đấy bác ạ. Cảm ơn bác, cháu đã nhắc nhở bác. Thực ra thì em cậu cũng thương bác nên là cũng nóng tính thôi. Vâng. Chứ ở nhà cũng tốt thôi cháu ạ. Lúc đầu thì cháu thấy rất là cứng rắn, nhưng mà qua thì cháu giải thích cho một lúc và xem cái tờ đơn của bác hôm nọ bác ký ấy, thì em cậu bác cũng nghe lời đâu. Cháu nghĩ là tính nóng nhưng mà mình khuyên mình ngăn thì cũng không sao đâu bác ạ. Nếu mà gặp ở đâu thì cháu khuyên giúp bác với nhá. Dạ vâng. Lúc nãy thì cháu nhắc nhở cũng nghe rồi, nhưng mà bác thì cháu nghĩ là bác nên quan tâm một chút. Cháu sợ đến lúc mà bên kia thì em cậu bác nóng tính rồi làm những cái gì mà nó lúc đấy thì nó sự việc nó nghiêm trọng quá, lúc đấy mình khó giải quyết bác ạ. Được rồi, cháu nhắc nhở như này thì bác cũng biết để mà khuyên gian. Nếu không gặp cháu ở đây thì bác cũng không biết được đâu. Thôi, tối nay về bác cũng sẽ bảo nó, cháu cũng yên tâm nên chắc từ nay sẽ không có chuyện gì xảy ra đâu. Vâng. Bác gái à, ruộng của bác ở đây xa không? Cũng gần thôi cháu ạ. Vâng. Đến bác ruộng này với bác trai này thì hôm nọ thì ông chưa được nói rõ ràng ấy. Cái vấn đề này thì bác trai cũng không ngăn cấm đâu chứ. Vẫn cho bác đi. Ruộng thì nhà bác cũng có mấy thửa cơ. Vâng. Thì đợt nọ cũng không nói đến cái ruộng này, nhưng mà chắc là cũng phải chia nhau mỗi người một thửa. Nếu không bên nhà bác trai cũng không có ai làm đâu mà. Vâng. Bây giờ như này nhá, cái vụ này thì mình cũng đang làm dở rồi. Cái này là tài sản của trước khi ly hôn thôi. Mấy nữa thì thu hoạch xong thì bác cứ lấy một nửa, bác Cường lấy một nửa. Còn nếu mà bác Cường không đồng ý thì bác gọi cháu xuống, cháu sẽ phân xử giúp. Bởi vì hôm nọ cháu lên nhà bác thì bên nhà ngoại bác thì cháu thấy thì gia đình không được khá giả được mấy. Cái này thì bác phải lấy về vì còn bà ở nhà nữa. Một với lại bác ở đấy nữa thì thêm bác thì cũng thêm một miệng ăn nữa thì mình cũng vất vả ấy. Em nói không đúng ở đây, nhưng mà ruộng thì các bác cũng phải đi làm một thửa. Vâng. Sau vụ này ấy thì là sau khi thu hoạch xong, còn chia nhau như nào thì lúc đấy thì mình lại tính sau bác ạ. Bác cảm ơn. Bác gái này, bác đi xem ruộng thì bác cứ đi thôi ạ. Giờ cháu chỉ nói như vậy thôi. Còn ý như nào với lại bác có nhận hay không là quyền của bác thôi. Bác cảm ơn nhé. Vâng. Cháu đi nhiệm vụ thế này, thi thoảng có công việc gì ấy thì bảo bác với lại em phụ của bác, nếu mà có gặp ở đường hay ở đâu thì cũng hộ bác khuyên bảo nó với nhé. Vâng, cái này thì cháu gặp thì cháu sẽ giúp. Còn giờ cháu xin phép cháu đi đây, cháu cho bác ạ. Thế bác cũng đi làm đấy. Dạ vâng. Thế cháu đi làm nhé. Vâng. May thật đấy, thấy cháu mạnh kể.
hôm nay mà có cháu Mạnh ở đấy thì cũng can thiệp được, nếu không thì em cồn mình cũng nóng tính nữa thôi. Nhưng mà dù sao cũng đã xong xuôi hết rồi. Mình xem ruộng này.